Mỗi dịp Giáng sinh, thành phố Hồ Chí Minh luôn có rất nhiều điểm đến lãng mạn với các góc sống ảo tuyệt đẹp. Dưới đây là những địa điểm đón Giáng sinh 2025 đẹp lung linh mà các bạn có thể tham khảo. Thành phố Hồ Chí Minh luôn thu hút nhiều du khách đến tham quan, chụp ảnh trong dịp Giáng sinh bởi sở hữu khung cảnh lung linh, rực rỡ và đầy sắc màu. Những địa điểm như nhà thờ Đức Bà, phố đi bộ Nguyễn Huệ, Diamond Plaza hay các trung tâm thương mại lớn tại thành phố cũng khoác lên lớp áo lung linh. Nhà thờ Đức Bà Sài Gòn. Nhà thờ chính tòa Đức Bà Sài Gòn luôn giữ vị trí số 1 trong số các địa điểm vui chơi sôi động và sống ảo dịp Noel đẹp nhất tại thành phố Hồ Chí Minh. Vào dịp lễ Giáng sinh, tòa kiến trúc Gothic hơn 150 năm tuổi này được trang hoàng lộng lẫy với những dây đèn LED. Đèn sẽ thắp sáng toàn bộ nhà thờ và 2 tháp chuông phía trước mỗi tối từ ngày 1 tháng 12 đến ngày 5 tháng 1 năm 2026, tạo không khí đón Giáng sinh và năm mới. Năm nay, số lượng đèn tăng gấp đôi so với dịp Giáng sinh trước, bổ sung nhiều họa tiết như quả địa cầu, ngôi sao, quả chuông dọc mái ngói. Trên 2 tháp kẽm có thêm đèn LED tạo hình cây thông. Phố đi bộ Nguyễn Huệ. Phố đi bộ Nguyễn Huệ được mệnh danh là trái tim lễ hội của thành phố Hồ Chí Minh hay đại tiệc ánh sáng giữa lòng thành phố. Các dịp lễ hội, khu vực phố đi bộ luôn mang đến không gian náo nhiệt, đông vui bậc nhất thành phố, thu hút mọi lứa tuổi đến vui chơi. Khi Giáng sinh gõ cửa, con phố trở thành một sân khấu ngoài trời khổng lồ, bừng sáng với những cây thông Noel rực rỡ và hệ thống đèn LED nghệ thuật được đầu tư công phu, tạo nên một đại tiệc ánh sáng mãn nhãn. Nhà thờ Tân Định. Nhà thờ Tân Định nổi bật với sắc hồng độc đáo. Đây cũng là một trong những địa điểm vui chơi Noel tại thành phố Hồ Chí Minh được mọi người yêu thích. Dịp Giáng sinh 2025, nhà thờ Tân Định tiếp tục phát huy vẻ đẹp hồng rực rỡ, phối hợp thêm dải đèn trắng chạy dọc tháp chuông, tạo nên khung hình nổi bật mỗi khi đêm xuống. Ánh đèn vàng ấm áp được giăng mắt trên những chi tiết kiến trúc Gothic duyên dáng, kết hợp với màu hồng chủ đạo, tạo nên một phong nền trái tim lung linh, lãng mạn. Landmark 81. Landmark 81 gây chú ý mỗi năm bởi sự đầu tư chỉnh chu và không gian rộng lớn. Dịp Noel 2025, tòa nhà tiếp tục tỏa sáng với hàng loạt tiểu cảnh bên trong và ngoài trời. Phong cách hiện đại sang trọng giúp Landmark 81 trở thành điểm đến của các gia đình, giới trẻ và cả du khách nước ngoài. Đặc biệt, du khách có thể ghé thăm đài quan sát Skyview hoặc các nhà hàng, quán cà phê trên tầng cao để chiêm ngưỡng toàn cảnh thành phố rực rỡ ánh đèn đêm. Từ đây, bạn sẽ được thấy thành phố lấp lánh như một dải ngân hà, mang lại cảm giác lãng mạn. Đây là lựa chọn hoàn hảo cho những ai muốn có một đêm Giáng sinh riêng tư, sang trọng và ngập tràn khoảnh khắc đáng nhớ. Xóm đạo Phạm Thế Hiển. Xóm đạo Phạm Thế Hiển được mệnh danh là Paris thu nhỏ với những con hẻm được trang trí hang đá Giáng sinh đẹp lung linh, công phu. Mỗi năm, các hộ gia đình lại cùng nhau trang trí trước cửa nhà, tạo nên một con đường dài hàng trăm mét với hàng chục hang đá lớn nhỏ, đa dạng phong cách, từ truyền thống đến hiện đại. Đây là nơi sinh hoạt của 5 giáo xứ Bình Thái, Bình An Thượng, Bình An Hạ, Bình Thuận và Bình Sơn. Đến đây, bạn không chỉ ngắm cảnh mà còn được hòa mình vào không khí xóm đạo với các bài thánh ca vang lên từ các nhà nguyện nhỏ. Công viên Thọ Trắng. Công viên Thọ Trắng luôn được biết đến là khu vui chơi nhiều màu sắc và mùa Giáng sinh năm nay cũng không ngoại lệ. Những bạn trẻ thích phong cách dễ thương, vui nhộn thường chọn nơi đây để chụp bộ ảnh kỷ niệm mùa đông. Các trung tâm thương mại. Hệ thống trung tâm thương mại tại thành phố Hồ Chí Minh luôn nằm trong top điểm đến đông khách mỗi mùa Noel. Như Diamond Plaza, Bến Nghé nổi bật với cây thông phong cách cổ điển, kết hợp mô hình mô phỏng lâu đài tuyết. Sài Gòn Center chọn phong cách hiện đại với mô hình tuần lộc và ánh sáng sắc xanh. Ironman giữ phong cách thân thiện với trẻ nhỏ, có khu vực chụp ảnh gia đình, sân chơi nhỏ và gian hàng quà tặng mùa Noel.